Con gái của cơ trưởng chuyến bay mất tích của hàng không Malaysia MH370 đã nêu lên những nghi vấn đáng báo động về tình trạng sức khỏe tinh thần của bố trong những tuần trước khi ông điều khiển chuyến bay mất tích. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo The Sun, gia đình ông cơ trưởng Yahya Ahmad Ha cho biết cơ trưởng đã rơi vào trạng thái rối loạn cảm xúc vì cuộc hôn nhân đổ vỡ. Con gái và người vợ 53 tuổi của ông cho hay ông đã trở nên quẫn chí và sống thu mình nhiều tuần trước khi máy bay của hàng không Malaysia mất tích. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông Yahya từ chối tham dự các phiên tư vấn về hôn nhân nhằm cải thiện mối quan hệ và nguyên nhân của đổ vỡ hôn nhân ở đây được cho là do vấn đề ngoại tình. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. 3 tuần sau khi máy bay MH370 mất tích chở theo 239 hành khách và phi hành đoàn trên khoang, các nhà điều tra Malaysia tiết lộ rằng cơ trưởng có thể đã lái máy bay tự sát. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cơ trưởng lái chuyến bay MH370 và con gái. Máy bay được cho là bay được chặng đường dài trước khi lao xuống Ấn Độ Dương. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dù không có bằng chứng nào cho thấy dấu vết của vụ tự sát, nhưng cảnh sát nước này vẫn tiếp tục điều tra các thông tin về phi công cũng như tình trạng sức khỏe tinh thần trước vụ tai nạn. Vợ của cơ trưởng, Faya Khanum Mustafa Khan đã nói với các nhà điều tra rằng ông đã không nói chuyện với bà nhiều tuần trước chuyến bay ngày 8 tháng 3 năm 2014. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cơ trưởng cũng được cho là đã từng giam mình trong phòng riêng một mình cùng thiết bị mô hình bay mà ông có. Trong khi đó, con gái của cơ trưởng Yahya, 28 tuổi khẳng định trong cuộc trò chuyện cuối cùng với bố, cô nhận thấy bố cô rất là bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông dường như không còn là người bố mà tôi biết. Ông rất lúng túng và lạ. Con gái cơ trưởng nhớ lại cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vợ cơ trưởng và con gái, Faya và Aiha, cùng với các thành viên trong gia đình đã được cảnh sát thẩm vấn ở Kuala Lumpur tuần trước. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dù tình trạng sức khỏe tinh thần có vấn đề nhưng các thành viên trong gia đình cơ trưởng không nghĩ ông Yahya chịu trách nhiệm trong sự mất tích của máy bay. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Bà Faya lần đầu gặp ông Yahya khi mới 16 tuổi. Trong cuộc trả lời thẩm vấn với cảnh sát, người phụ nữ này ban đầu không muốn nói đến sự đổ vỡ trong hôn nhân và tuyên bố rằng chồng bà không liên quan đến sự mất tích của máy bay. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel thực không công bằng khi đổ lỗi cho chồng tôi, người phụ nữ cho hay. Nhưng sau đó bà đã nói với cảnh sát rằng chồng bà đã quẫn chí nhiều tháng trước chuyến bay. Tôi thấy anh ấy lạnh nhạt và khó hiểu, vợ cơ trưởng chuyến bay cho biết. Bà cũng nói với các nhà điều tra rằng dù họ sống ở trong nhà, nhưng ông Yahya hầu như thu mình mọi lúc. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bà Faya nói chồng bà hiếm khi nói chuyện với con trai và không gần gũi với bất cứ ai trong gia đình. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong khi đó, cô con gái Aiha cho biết bố cô tâm sự với cô về các trục trặc của cuộc hôn nhân và rằng những mâu thuẫn đó không thể hàn gắn. Trong những cuộc trò chuyện cuối cùng, cơ trưởng còn hỏi về phản ứng của con gái khi cha mẹ ly hôn. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel.